đến với chương trình Đàm Đạo Lịch Sử, một chương trình được phát vào lúc 21 giờ mỗi tối chủ nhật hàng tuần trên kênh của Tuấn Tiền Tỷ. Trong số trước, chúng ta đã biết được lý do tại sao Pháp lại đưa quân lên Điện Biên để bảo vệ vùng đất này bằng mọi giá. Vậy câu hỏi đặt ra là Điện Biên có những ưu thế như nào mà Pháp lại thèm muốn như vậy? Nguồn gốc của từ Điện Biên có nghĩa là gì? Điện Biên là vùng đất cổ, ngày trước có tên gọi là Mường Thanh, xuất phát từ chữ Mường Then trong tiếng dân tộc Thái, có nghĩa là xứ trời. Sở dĩ có tên gọi là Điện Biên, đó là bởi điện tức là linh thiêng, còn biên tức là biên giới. Ghép vào thì nó mang một ý nghĩa là vùng đất linh thiêng nơi biên giới. Còn chữ phủ ở đây nó là cách gọi của một đơn vị hành chính ngày xưa. Dưới thời nhà Nguyễn thì phủ tức là tỉnh bây giờ. Điện Biên Phủ có nghĩa là tỉnh Điện Biên, nhưng đọc ngược lại như kiểu anh em mình hay đi xem bói, hay đi lễ bái thường dùng. Còn là Phí Anh Tuấn, quê ở Việt Nam Quốc, Thái Bình tỉnh, Đông Hưng huyện. Chính vì thế nên chỉ cần gọi là Điện Biên thôi cũng được. Còn nếu như ai quen gọi là Điện Biên Phủ rồi thì cũng chẳng sao cả. Chỉ có cái nếu gọi là tỉnh Điện Biên Phủ thì sẽ hơi thừa mà thôi. Điện Biên Phủ là một thung lũng lòng chảo nằm ở vùng Tây Bắc, cách thủ đô Hà Nội khoảng 500 km. Đây được coi là chìa khóa để bảo vệ Thượng Lào, là một bàn xoay để có thể xoay đi bốn phía Việt Nam, Lào, Myanmar và Trung Quốc. Điện Biên là một nơi vô cùng thích hợp để trở thành một căn cứ không quân, lục quân phục vụ tối ưu cho chính sách mà Pháp đang tiến hành tại Việt Nam. Từ Điện Biên Phủ, quân Pháp có thể bảo vệ được Lào, rồi từ đó đánh chiếm các vùng đã mất ở Tây Bắc, tạo điều kiện thuận lợi để tiêu diệt các sư đoàn chủ lực của mình. Với vị trí đặc biệt như vậy, thế nên Pháp và Mỹ đã coi Điện Biên Phủ là vị trí chiến lược, không những quan trọng với chiến trường Đông Dương mà còn quan trọng với toàn miền Đông Nam Á. Không những có vị trí quan trọng, Điện Biên Phủ còn có một dạng địa hình rất đặc biệt, bốn bên là núi hoặc là những quả đồi nối tiếp nhau. Ở giữa có một dải đất bằng phẳng giống như một thung lũng lọt thỏm giữa trùng điệp của núi non. Dải đất bằng phẳng đó được tô đậm bởi cánh đồng Mường Thanh rộng lớn với năng suất cực kỳ cao. Nhiều thống kê cho thấy lương thực ở cánh đồng này có thể nuôi sống từ 20.000 đến 25.000 người trong nhiều tháng. Và tất nhiên, với con mắt của một nhà binh thì tướng Nava đã nhìn thấy rất nhiều những ưu điểm của vùng đất này. Tướng Nava cho rằng đất này mà có xe tăng cơ động chạy thì quá tuyệt vời luôn. Sân bay kia có thể sửa lại và mở rộng gấp 2, gấp 3 lần một cách cực kỳ thoải mái. Xung quanh là những ngọn núi cao vút vây quanh lòng chảo. Những ngọn núi đó như những bức tường thành được Thượng Đế làm ra để ngăn không cho đối phương đặt pháo vươn tầm tới lòng chảo. Ngoài ra, Điện Biên còn có một không gian rộng để các loại máy bay có thể cất hạ cánh. Một địa bàn lý tưởng để xây dựng căn cứ không quân, lục quân hiện đại bậc nhất Đông Dương thời bấy giờ. Ngoài nhiệm vụ tối thượng để bảo vệ Lào thì Nava còn có thêm 3 động cơ rất nham hiểm khác đối với Điện Biên Phủ. Một là để thu hút phần lớn chủ lực của mình lên đây, giảm sức ép cho đồng bằng sông Hồng ở trong mùa khô. Hai là nếu như mình không dám tiến công cứ điểm mà lại rút lui thì hết mùa khô này là hết thời hạn. Bởi tầm tháng 4, tháng 5 là bắt đầu vào mùa mưa rồi, đến tháng 7, tháng 8, tháng 9 là lượng mưa sẽ đạt cực đại. Lúc đấy thì hành quân và vận chuyển lương thực làm sao được nữa. Khi mà mình không dám tấn công thì Pháp lại có thêm thời gian để củng cố lực lượng, lúc đó thì có đánh vào mắt. Chính vì thế mình mới phải đánh gấp để giải quyết sớm trước khi mưa to gió lớn, chứ không tự nhiên đi đánh nhau làm cái gì cho mệt người. Và cái bẫy thứ ba mới là cái tởm, khi mà Pháp nó muốn biến Điện Biên Phủ thành một cỗ máy để nghiền nát chủ lực của mình. Khi mà mình thiệt hại hết chủ lực thì sẽ bị mất hoàn toàn khi ngồi vào bàn đàm phán. Bên cạnh đó, khi nhìn Điện Biên Phủ, tướng Nava và các trợ lý còn thấy luôn 4 khó khăn của Việt Minh. Đầu tiên là khó khăn về hệ thống giao thông. Vị tướng này cho rằng quân Việt Minh sẽ không thể mở đường lên Điện Biên bằng sức lao động thủ công. Vậy nên họ sẽ không thể đưa pháo vào trận địa, nếu có đưa được thì cũng sẽ là rất ít. Khó khăn thứ hai đó là về vấn đề lương thực. Đây là một vấn đề cực kỳ nan giải đối với một lực lượng chiến đấu lên đến hàng trăm nghìn người. Và rõ ràng là cả hai bên cùng nhìn thấy điều đó. Pháp cũng hiểu Điện Biên Phủ cách xa đồng bằng, thế nên việc nhận viện trợ lương thực là rất khó. Thế nhưng họ đã giải quyết được bài toán đó bằng đường hàng không. Trong khi đó, họ biết Việt Minh làm gì có máy bay mà vận chuyển, tất cả đều phải dùng sức người. Mà sức người thì tài thánh cũng chả thể nào mang đủ gạo lên Điện Biên để đánh nhau được. Trong chiến dịch Tây Bắc năm 1952, đánh nhau một hồi, Pháp cũng đã nắm được số liệu hết cả rồi. Để mang được 1 cân gạo từ Thanh Hóa lên Yên Bái thì phải mất 24 cân gạo ăn dọc đường. Tức là mang đi 25 cân thì lên đến nơi mới còn được 1 cân gạo để ăn cầm hơi. Thế thì đánh đấm cái gì nữa, chưa kể là còn thuốc men, nước nồi và súng đạn.
Khó khăn thứ ba của Việt Minh đó là vấn đề về thời tiết. Pháp tính toán rằng Việt Minh sẽ không thể nào chịu nổi cái thời tiết, cái khí hậu khắc nghiệt ở Tây Bắc. Bộ đội của mình là những người ở miền xuôi sẽ bị ốm đau, sẽ bị mệt mỏi, không thể nào duy trì được sức chiến đấu liên tục. Mùa mưa bắt đầu từ khoảng tháng 4, tháng 5, khi đó đường sẽ lầy lội, vận tải rất khó khăn, đời sống chiến hào sẽ thiếu thốn. Chỉ cần đánh bằng muỗi rừng thôi là Việt Minh cũng đủ thua rồi, chứ chẳng cần phải đến pháo hạng nặng. Và cái khó khăn thứ tư của Việt Minh đó là vấn đề về pháo binh. Cái này thì Trung tá Pirot, chỉ huy pháo binh của Pháp, bố của tự tin luôn. Ông này là một pháo thủ rất nhiều kinh nghiệm, đã thực chiến rồi, đã bị mất cánh tay trong trận đánh ở Italia trong đại chiến thế giới lần thứ 2 rồi. Thế nên trình độ chuyên môn thì khỏi phải bàn. Trung tá Pirot đã tự tin rằng liệu đối phương có mấy chục khẩu pháo và bằng cách nào họ có thể đưa lên được đây. Giả thiết nếu như đưa lên được thì họ sẽ phải đặt pháo ở sườn ngoài các đỉnh cao bao quanh lòng chảo. Ở đấy làm sao họ có thể bắn tới các trung tâm đề kháng của pháo đài bất khả xâm phạm Điện Biên Phủ. Nếu họ dám đặt ở bên sườn núi phía trong thì khi họ bắn, ánh lửa đầu lòng sẽ làm lộ và pháo binh truyền thống của Pháp sẽ hủy diệt họ ngay tức khắc. Không một khẩu pháo nào của Việt Minh bắn đến phát thứ 3 mà không bị ăn đòn. Thêm nữa, Trung tá Pirot còn cho rằng giả sử như tướng Giáp đưa được lên đây vài khẩu pháo hạng nặng, vậy thì ông ta có thể vác lên được bao nhiêu đạn, liệu có đủ để bắn trong 10 phút hay không? Còn trong khi đó thì pháo của tôi ở Điện Biên Phủ nó quá nhiều luôn, tôi còn đang sợ là không dùng hết đây này. Nếu họ dùng mấy cái khẩu pháo ghẻ đó để bắn tôi thì có lẽ tôi sẽ đội lên đầu chiếc mũ cano đỏ này để cho họ có thể nhìn thấy rõ hơn mà bắn. Tất nhiên không phải tự dưng mà tướng Pháp lại có những tuyên bố như này, bởi suốt thời gian giao tranh trước đó họ chưa hề thấy tướng Giáp cho pháo hạng nặng 105 ly xuất trận bao giờ. Và quan trọng hơn là từ biên giới Trung Quốc cho đến Điện Biên Phủ, chưa một lần nào quân Pháp thấy dấu hiệu bị pháo hạng nặng của Việt Minh uy hiếp cả. Phía Pháp họ còn bắt được cả một bản đồ trận địa pháo của một tù binh Việt Minh, và từ trên không họ dùng phim đen trắng, phim màu, phim hồng ngoại để kiểm tra nhưng không thấy có gì lạ cả. Nếu ai cho rằng quân Pháp họ tính toán ngu thì thực sự đó là một cách nhìn quá thiển cận. Toàn các cái đầu có sạn nó tính toán thì đâu phải là dạng vừa đâu. Bác Giáp cũng như các cố vấn người Trung Quốc cũng đều rất lo sợ những điều này. Chính vì thế mà lúc đầu ai cũng ủng hộ phương án đánh nhanh thắng nhanh, bởi càng kéo dài lâu, càng dai dẳng thì mình càng bất lợi. Phải làm sao để đánh được Pháp ngay khi mà nó chưa ổn định chỗ ngồi ở Điện Biên Phủ. Khi đó theo như tính toán thì chỉ cần 2 ngày 3 đêm là mình có thể giải quyết được trận đấu rồi. Đánh nhanh có 3 cái lợi. Một là quân ta đang sung sức, đang rất hào hứng vì lần đánh này mình mang được cả pháo vào để thi đấu rồi. Thứ hai là nếu đánh nhanh thì cuộc chiến sẽ không bị kéo dài, quân ta sẽ không bị mệt mỏi, việc tiếp tế lương thực, tiếp tế đạn dược cũng sẽ được đảm bảo chắc chắn hơn. Đánh chắc tiến chắc mà nó rơi vào trong mùa mưa thì sốt rét hàng loạt, lúc đó không biết lấy đâu ra người mà đánh nhau. Thứ ba, nếu như không đánh nhanh mà để địch tăng quân, để địch củng cố được cộng sự rồi thì khi đó sẽ rất khó đánh. Thế nhưng đây cũng chính là cái đau đầu nhất trong cuộc đời binh nghiệp của bác Giáp, bởi trước khi ra chiến trường, bác Hồ đã dặn rất rõ rằng bác trao cho chú toàn quyền quyết định, có vấn đề gì khó khăn bàn bạc thống nhất trong Đảng ủy, thống nhất với cố vấn rồi ra quyết định, báo cáo sau. Trận này rất quan trọng, phải đánh cho thắng, chắc thắng mới đánh, không chắc thắng không đánh. Chính cái kim chỉ nam chắc thắng mới đánh, không chắc thắng không đánh đã khiến cho bác Giáp phải mất ăn mất ngủ. Quân đội của mình mới thành lập được 9 năm vẫn còn mỏng lắm. Trận này đánh mà thua thì hết sạch vốn, đến bao giờ mới có thể làm lại được. Chính vì thế nên đánh nhanh có rất nhiều cái lợi, nhưng quan trọng là có chắc thắng hay không. Nhược điểm của đánh nhanh là gì? Ở góc nhìn của một người chỉ huy, bác Giáp đã nhận định rằng đánh nhanh nó có 3 nhược điểm. Thứ nhất là bộ đội chủ lực của mình vẫn còn yếu quá, mới đánh có mấy trận nhỏ lẻ thôi mà đã không xong rồi, đây còn là một trận đánh lớn nữa. Thứ hai là bên mình không có xe tăng, không có máy bay, thêm nữa là đánh hợp đồng bộ binh, pháo binh quy mô lớn thì cũng chưa đánh lần nào cả. Đây là lần đầu, thậm chí còn chưa hề có diễn tập. Nhiều trung đội trưởng còn xin trả bớt súng vì không biết phải phối hợp ra sao. Đối đầu với một lực lượng không quân hùng hậu của Pháp mà quân đội Việt Nam chỉ có duy nhất một trung đoàn pháo cao xạ được thành lập chưa đầy 1 năm. Đây thực sự là một thử thách quá lớn. Ra chiến trường rồi mới thấy nó khác hoàn toàn với lý thuyết ở trong sách vở. Trong cuốn Điện Biên Phủ kể chuyện với bạn bè, Đại tá Trần Trọng Trung có viết rằng dựa theo sách vở đã học, anh em báo cáo với cấp trên như sau. Trong 8 điều kiện cần để chọn trận địa pháo cao xạ thì ở Điện Biên Phủ thiếu mất 7 cái,
chỉ đáp ứng được mỗi một điều kiện, đó là không gần đường dây điện cao thế. Đây là minh chứng để cho ta thấy được về phần pháo binh mình vẫn còn yếu như thế nào. Nhược điểm thứ ba của đánh nhanh thắng nhanh đó là từ trước đến nay bộ đội của mình chỉ quen tác chiến vào ban đêm, tác chiến ở những địa hình dễ ẩn náu. Chủ lực của mình không hề có kinh nghiệm tác chiến ban ngày, tác chiến ở trên những địa hình bằng phẳng, tác chiến trước một đối thủ có ưu thế về máy bay, xe tăng và pháo binh. Trận đánh này là một trận đánh được diễn ra ở trên lòng chảo dài 20 km, rộng 6 km. Thế nên có thể đây sẽ là những điểm rất yếu của mình. Chính vì câu hỏi trong đầu có chắc thắng hay không, thế nên bác Giáp cứ cân lên đặt xuống. Rơi vào tình thế đó của bác thì mới có thể hiểu được bác đã áp lực như nào. Bác đang ngồi lại với các đồng chí ở trong đảng ủy để thảo luận về chiến lược tác chiến, đồng thời đưa ra quan điểm của mình. Thế nhưng hầu hết các chỉ huy Việt Nam, kể cả tham mưu trưởng Hoàng Văn Thái cũng như cố vấn Trung Quốc khi đó đều ủng hộ phương châm đánh nhanh thắng nhanh. Các chuyên gia Trung Quốc cố vấn cho bác Giáp toàn là những người sừng sỏ đã từng có rất nhiều kinh nghiệm trong chiến tranh chống Mỹ ở Triều Tiên rồi. Thế nên hiểu biết về quân sự của họ cực kỳ sâu và rộng. Họ cũng cho rằng việc đánh nhanh thắng nhanh có lợi hơn cho mình. Tất nhiên ở đây họ tư vấn rất có tâm, tư vấn từ tận đáy lòng chứ chẳng có vụ lợi gì cả. Vì Điện Biên Phủ mà mất thì Trung Quốc cũng sẽ toang. Chính vì thế nên họ mới dốc lòng để viện trợ cho mình. Đồng chí chủ nhiệm chính trị, người chuyên phụ trách tư tưởng của anh em thì e ngại rằng chuyển sang đánh chắc thắng chắc nó sẽ khiến cho tinh thần anh em bị rệu rã. Bởi mình đã động viên anh em rất nhiều, nâng cao tinh thần quyết tâm của anh em lắm rồi. Bây giờ tự nhiên lại thay đổi 180 độ thì không biết phải ăn nói kiểu gì với anh em nữa đây. Đồng chí phụ trách hậu cần thì cho rằng để chuẩn bị được hậu cần đánh nhanh trong 2 ngày 3 đêm đã khó rồi, bây giờ lại chuyển sang đánh chắc thắng chắc, đánh lâu dài thì không biết phải chuẩn bị ra sao nữa. Đây thực sự là một cái thế quá khó với bác Giáp. Trong tình hình nước sôi lửa bỏng nhưng đòi hỏi phải ra quyết định thật nhanh. Ai cũng hiểu bác đã áp lực như thế nào. Trường hợp nếu như đánh thì có chắc thắng hay không? Không chắc thắng là kéo lùi lịch sử của dân tộc. Nếu thắng thì quá ngon, nhưng mà thời gian chỉ còn tính bằng giây để ra quyết định đánh nhanh thắng nhanh mà thôi. Còn về trường hợp nếu như hoãn lại, chuyển sang đánh chắc tiến chắc thì nói với anh em bộ đội kiểu gì, hậu cần sẽ chuẩn bị để đánh dài ngày ra sao. Cuối cùng bác Giáp vẫn quyết tâm bảo vệ quan điểm của mình và cho rằng tinh thần bộ đội là rất quan trọng, nhưng quyết tâm phải có cơ sở. Hậu cần là điều kiện quan trọng, nhưng cách đánh đúng mới là cái quyết định. Nếu đánh nhanh thì có chắc thắng 100% hay không? Đây là câu hỏi khiến cho cả sở chỉ huy phải sững lại vì chẳng ai dám đảm bảo điều đó cả. Câu hỏi đó đã khiến cho mọi người lung lay rất nhiều. Và khi mà mọi người đang lung lay thì bác Giáp chốt luôn: tôi kết luận để đảm bảo nguyên tắc đã đánh phải thắng, không thắng không đánh. Nay tôi quyết định hoãn tấn công, chúng ta chuyển đổi phương châm tiêu diệt địch từ đánh nhanh thắng nhanh sang đánh chắc thắng chắc. Ra lệnh cho bộ đội trên toàn tuyến lui về địa điểm tập kết và kéo pháo ra. Công tác chính trị phải đảm bảo tư tưởng cho anh em triệt để chấp hành mệnh lệnh, lui quân như mệnh lệnh chiến đấu. Bộ phận hậu cần chuyển sang chuẩn bị theo phương châm mới. Và khi mà chuyển từ đánh nhanh thắng nhanh sang đánh chắc thắng chắc thì mình có những lợi thế gì, và cùng với đó những bất lợi liệt kê bên trên mình sẽ xử lý như thế nào. Tất cả sẽ có vào số sau trên kênh của Tuấn Tiền Tỷ nhà sếp ơi. Còn bây giờ nếu như sếp có nhu cầu mua TV thì có thể tham khảo website bên em là prbs.vn và nhớ đọc pass Tuấn Tiền Tỷ để nhận phần quà trị giá 150k từ em đó nhé.